Chương trình do Dược phòng Boehringer Ingelheim tự hào là nhà ủng hộ chương trình giáo dục bệnh ung thư phổi cho cộng đồng Việt Nam. Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan, rất hân hoan chào đón quý vị đến chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì hôm nay chúng ta bàn về một cái đề tài, một cái căn bệnh tuy không có thông thường, nhưng mà đây là một cái căn bệnh ngặt nghèo. Và một trong những biện pháp điều trị là nhiều khi chúng ta cần phải có một cái cuộc giải phẫu để mà thay cái tũy cho người bệnh. Mà quý vị cũng biết đó, thì là đối với cộng đồng Á Châu đó, thì là đối với vấn đề hiến tũy thì chúng ta không có được nhiều người tham gia những cái chương trình hiến tũy. Cho nên chúng tôi muốn đem cái chương trình này lại cho quý vị để quý vị hiểu biết thêm về một cái căn bệnh mà nhiều khi chẳng may mà chúng ta mắc phải thì chúng ta phải biết là cần phải nên làm gì. Thì để giúp đỡ chúng tôi trong cái vấn đề này đó, thì chúng tôi có sự hiện diện của bác sĩ Alexander Wong. Bác sĩ Wong là một chuyên gia về khoa ung thư và bệnh máu, hiện đang hành nghề tại Houston. Dr. Wong, thank you very much for being on our show. Well, my pleasure to be here. Thank you. So today we're going to talk about myelodysplastic syndrome. So can you explain what is this condition? Myelodysplastic syndrome is a disease involving the bone marrow, which is the xuân thủy. We know the xuân thủy is the place where we produce all our blood cells every single day. And this is a disorder involving the young bone marrow cells. They become not functional in a way they are overproducing. They're making too much of cells inside the marrow, but on the outside in the blood they are deficient. So it's a very interesting phenomenon. Vâng, thưa quý vị, thì là đối với cái bệnh mà gọi chung là MDS hoặc là myelodysplastic syndrome, thì bác sĩ Wong cho biết rằng là đây là một cái căn bệnh ảnh hưởng đến cái tủy của chúng ta. Thì trong tủy của chúng ta đó thì là có những cái tế bào mầm để mà bào chế ra các cái loại máu, những cái tế bào hồng cầu hoặc là bạch huyết cầu, những cái loại tế bào máu khác nhau. Thì ông cho biết rằng là cái căn bệnh này thì đối với cái tủy của chúng ta đó thì là trong cái tủy thì là có quá nhiều cái sự phát triển của các tế bào khác nhau. Trong khi đó thì ở ngoài cái hệ thống tuần hoàn thì lại không đủ những cái tế bào về cái hệ thống tuần hoàn về máu của chúng ta, cho nên nó gây nên một cái căn bệnh. Thì như vậy thì chúng tôi muốn hỏi rằng là không biết là có những cái nguy cơ gì hoặc là có những cái nguyên do gì làm cho chúng ta bị cái căn bệnh này hay không? So it's a disease in which there's maybe unregulated productions of cells in the bone marrow, but a lack of cells in the blood system. So what's the cause, or is there any risk factors? How do we get this disease? We know the cause of the disease is because there is some mutations in the bone marrow cells, and because we know the cells in our body have a self-regulatory functions, means you are not going to produce too much of one type of cells, so it's self-regulated. But in the bone marrow disorder like MDS, the cells become not regulating by itself, and this is due to the mutation, which is the change in the cell genetics. And some of the external factors, like the environmental factors, like exposure to radiation treatment, and of course, in my area as oncology, we treat some cancer patients with chemotherapy drug. Some of those medicines can induce or make people at risk of developing MDS. Vâng, thưa quý vị, thì là đối với cái câu hỏi mà tôi mới đặt ra với bác sĩ Wong là không biết cái lý do để làm sao mà chúng ta bị cái căn bệnh MDS hoặc là myelodysplastic syndrome, tạm dịch nôm na là cái hệ tủy của chúng ta nó không có phát triển bình thường. Thì ông cho biết rằng là lý do là cái tế bào mầm trong tủy của chúng ta nó có một cái sự sai lầm trong cái vấn đề di truyền, thành ra là có một cái sự biến thể, và khi mà nó biến thể như vậy đó thì là nó làm cho những cái tế bào mầm phát triển một cách không có được kiểm soát. Bình thường thì là những cái tế bào mầm của chúng ta được kiểm soát một cách chặt chẽ, là chỉ những cái loại nào cần phải phát triển thêm thì nó mới phát triển thêm. Ở đây đó thì là cái sự kiểm soát đó nó bị mất đi, thành ra các tế bào cứ phát triển mà chúng ta không có kiểm soát được, cho nên gây nên bệnh. Thì ông cho biết rằng là có những cái yếu tố trong cái môi trường của chúng ta, thí dụ như tiếp xúc với những cái phóng xạ nguyên tử, hoặc là nhiều khi dùng hóa chất trị liệu trong cái ngành ung thư là cái ngành chuyên khoa của bác sĩ Wong, thì đôi khi là những cái hiệu ứng phụ của cái việc dùng thuốc hóa trị là có thể đưa đến cái vấn đề là ảnh hưởng đến cái tủy của chúng ta. Thì như vậy thì là chúng tôi muốn tìm hiểu rằng là không biết cái bệnh này nó có thông thường hay không, và thường cái lứa tuổi thường bị là bao nhiêu. So is this a common thing in the US, and what's the average age of onset? This is not a very common disease. The average new cases diagnosed every year in this country is somewhere around 30 to 40,000 cases per year.
which is dividing up. It's not going to be that many in every single state. And the average onset, this disease seems to be involving a little bit older populations, like it's 65 and above, and you don't see that many patients that are under 50 years old. So it's more of a disease of the older people. Vâng. Thưa quý vị, thì là bác sĩ Benh cho biết rằng là đây là một cái bệnh không có thông thường lắm. Thì trên toàn nước Mỹ, quý vị cũng biết là hiện nay dân số tại Mỹ thì có đến tới 300 triệu người, nhưng mà cái tỷ lệ bị bệnh MDS thì chỉ có khoảng từ 30-40 ngàn mà thôi. Thành ra tương đối là không có cao lắm. Và cái tuổi mà thường hay bị là thường sau tuổi 65, thường là một cái bệnh của quý vị cao niên, hiếm thấy trước tuổi 50. Nhưng mà đôi khi thì chúng ta vẫn có thể thấy được một vài người may rủi bị cái bệnh này sớm hơn. Thì như vậy thì chúng tôi muốn đặt cái câu hỏi là không biết là nếu như mà chúng ta bị đó thì chúng ta có những cái triệu chứng như thế nào? So are there any signs and symptoms of this condition? The signs and symptoms of this condition is more related with the changes in the peripheral blood. We have a reflections of people when they have this myelodysplastic syndrome. They start to have some changes in the blood. They become like pale because of anemia, and they have like bleeding all the time from nose bleeding, or they bruises on the skin so easily, and it's indicating there's something wrong with the clotting of the blood, with decrease in the blood elements called platelets. And of course, frequent infections is also another thing that is indicating something wrong with the blood, because we know our immunity in the blood is the white blood cells, which can be decreased because of the myelodysplastic syndrome. Vâng, thưa quý vị, thì là đối với cái vấn đề những cái triệu chứng của cái hội chứng này đó, thì là bác sĩ Xuong cho biết rằng là nó tùy thuộc vào những cái loại huyết cầu trong máu của chúng ta. Thí dụ như cái bệnh này nó ảnh hưởng đến cái hồng huyết cầu thì chúng ta sẽ đưa đến vấn đề chúng ta bị thiếu máu. Thì khi chúng ta bị thiếu máu thì chúng ta hay bị mệt hoặc là bị xanh xao. Đôi khi thì ảnh hưởng đến tiểu huyết cầu. Khi ảnh hưởng đến tiểu huyết cầu thì là chúng ta không có cầm máu được bình thường, hoặc là chúng ta hay dễ bị nhiễm trùng khi mà bạch huyết cầu của chúng ta bị ảnh hưởng do cái căn bệnh này gây nên. Thì như vậy thì chúng tôi muốn biết rằng như vậy thì là khi mà chúng ta làm sao mà chúng ta biết được cái người này họ đang bị cái bệnh, hay là một người nào đó đang mắc phải cái căn bệnh này. So how do we know if somebody is having this disease? What kind of abnormalities is seen in the blood test? First of all, we have patients when they come to see us because they have some regular checkup. Most of the time, those patients really have no symptoms. And until with the regular blood test with the family doctors, they have been showing on the regular checkup blood test, they become more anemic. A decline in one of their cell declining counts. on the cell count, lower in bạc huyết cầu, the white blood cells, and lower in platelets, then something goes wrong. So more often we are seeing patients that are having no symptoms. And when we start to see those anemia, one of the features is more common is the hồng huyết cầu. It's a little bit bigger than normal, which we call macrocytic anemia. Sometimes we do see a normal cell size anemia also, but a little bit more common is to see a little bit bigger red blood cell size. Vâng, thưa quý vị, thì là bác sĩ Benh cho biết thì thông thường đó thì nhiều khi đa số những căn bệnh này được phát hiện ra là khi mà các bệnh nhân được đi khám bác sĩ thường xuyên. Thì khi mà đến khám thì các bác sĩ của họ thử máu thì mới thấy ra là những cái tế bào trong máu nó không có bình thường. Ví dụ như bạch huyết cầu bị thấp đi, hoặc là tiểu huyết cầu bị thấp đi, hoặc là bị hồng huyết cầu bị thiếu, hoặc là bị thiếu máu. Thì đôi khi đó thì người ta cũng thấy thiếu máu, nhưng mà cái tế bào hồng huyết cầu nó lại lớn hơn, chứ không thay vì là cái tế bào hồng huyết cầu nó ở cái cỡ của nó ở cái mức bình thường. Thì có cái loại họ thiếu máu vì hồng huyết cầu tạm thấy ra là thấy nó lớn ra. Thì nhiều khi mà thấy những cái triệu chứng khi thử máu như vậy thì người ta mới nghi là người bệnh nhân có thể bị cái căn bệnh này, thì mới bắt đầu cái cuộc truy tầm coi cái lý do tại làm sao. Thành ra đa số những người như vậy họ không có cái triệu chứng gì hết, ngoại trừ là khi thử máu thì mới thấy khác thường mà thôi. Thì như vậy thì chúng tôi muốn hỏi rằng là như vậy thì có phải là lấy tủy ra để mà xét nghiệm hay là làm sao? So do people need to have a bone marrow biopsy to diagnose this problem? Yes, bone marrow biopsy has two reasons. One of the reasons is for sake of diagnosis, because you can see the changes, which we call dysplastic changes in the bone marrow, to suggesting they have the myelodysplastic syndrome. And the other reason of doing the bone marrow biopsy is to obtain the bone marrow blood to do some cytogenetic testing.
because the genetic mutation of certain type will make them at higher risk of developing into acute leukemia, and some of the features is actually help to give us the prognosis of the patients also. So bone marrow biopsy actually have two reasons to be done on patients when we suspect they have myelodysplastic syndrome. So when you say you see the marrow show some dysplastic changes, what does that mean? What does the cell looks funny and they grow abnormally? Yes, this is the certain features when the pathologists look at the bone marrow blood cells. There's some features, it's very typical features for suggesting they have myelodysplastic syndrome. Other than some of these cytogenetic mutations, when they have it, it's quite diagnostic of it also. Vâng, thưa quý vị, thì khi mà đôi khi đó thì nhiều khi phải cần lấy tụy ra để mà xét nghiệm, thì bác sĩ Benh cho biết rằng là khi mà lấy tụy ra thì có hai cái yếu tố mà chúng ta cần phải để ý. Một cái yếu tố thứ nhất đó, khi mà chúng ta khám xét nghiệm cái tế bào từ trong tụy được lấy ra đó dưới kính hiển vi, thì chúng ta có thể thấy được cái tế bào nó bất bình thường hoặc là cái phát triển không có được bình thường, giống như phù hợp với những người trong cái trường hợp có cái hội chứng MDS. Ngoài ra đó, từ cái tụy họ có thể xét nghiệm coi thử là có những cái sự biến thể trong cái nguyên tố di truyền của cái người bệnh, coi thử là có cái sự biến thể đó hay không, và nếu có thì đó là một cái cách chẩn bệnh rất là chính xác đối với cái hội chứng MDS. Thì thưa quý vị, trong phần 2 của chương trình chúng tôi sẽ hỏi thêm bác sĩ Xuong về những cái biến thể về trong cái nguyên tố di truyền như thế nào mà lại tạo nên được cái hội chứng MDS và gây nên một cái căn bệnh ngặt nghèo như vậy cho người bệnh. Mong quý vị tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi.